Chào các bạn. Ngày nay căn bệnh tiểu đường nó là một căn bệnh thời đại. Và theo một cái thống kê mình được xem cách đây cũng mấy năm rồi, thì cứ một ngày tại Việt Nam có khoảng 150 người chết vì bệnh tiểu đường. Con số đó nó gấp 7 lần con số chết vì tai nạn giao thông. Và cũng mới đây khi vào Google thì mình thấy có một cái thống kê là 9,3% dân số thế giới mắc bệnh tiểu đường. Và người ta dự đoán là đến năm 2040 con số nó còn tăng lên rất nhiều lần. Đó là một con số không hề lạc quan. Hôm nay mình chỉ muốn nói đến, muốn cho các bạn thấy là tiểu đường nó đã đến với chúng ta như thế nào và chúng ta sẽ giải quyết ra sao. Thì trong cái giải trình của mình có những cái cơ quan mà mình nhắc đến, và mình muốn cho các bạn phân biệt hai cái cơ quan mà chúng ta có một số người vẫn hay lẫn lộn. Đó là tụy tạng, hay còn gọi là lá mía, với lá lách. Thì tụy tạng nó là một cơ quan nằm ở sau dạ dày, nằm ở phần mấy dưới. Nó liên quan đến vấn đề tiêu hóa. Nó có hai chức năng. Chức năng thứ nhất là ngoại tiết, là nó sẽ tiết ra cái dịch tụy để tiêu hóa thức ăn. Chức năng thứ hai là chức năng nội tiết, là tiết ra insulin và glucagon. Cái cơ quan thứ hai mình cần phân biệt đó là lá lách. Thì lá lách nó cũng nằm ở sau dạ dày, nó nằm mé trên, và nó được coi như là một cái hạch bạch huyết lớn. Nó hoạt động như là một bộ lọc máu. Thì đó là hai cơ quan mình nhắc đến. Thì cơ thể của chúng ta như mình đã từng nói đó, là nó có một cái khả năng tự thích nghi, tự điều chỉnh, và một cái khả năng chuyển hóa rất là kỳ diệu. Thì khi mà thức ăn vào cơ thể, trước hết chúng ta nói về cái nguồn hydrat carbon, tức là cái nguồn đạm. Thì khi mà cái hydrat carbon, tức là tinh bột vào máu, nó sẽ được qua cái quá trình tiêu hóa, nó sẽ biến thành đường để vào máu. Thì cơ thể chúng ta nó sẽ tự điều chỉnh, đảm bảo cho một cái lượng glucose ở trong máu theo một cái tỷ lệ nhất định. Và khi mà cái lượng glucose dư thừa, não nó sẽ phát tín hiệu với tụy để tuyến tụy tiết ra insulin, chuyển hóa, biến cái glucose dư thừa đó thành glycogen dự trữ ở gan. Và khi mà cơ thể chúng ta vận động nhiều, tiêu tốn năng lượng nhiều, lượng glycogen, lượng glucose nó giảm, thì cơ thể chúng ta, cái não nó lại phát tín hiệu cho tụy. Và lúc đó tụy sẽ tiết ra cái glucagon, đưa vào máu đến gan. Và tại đó nó sẽ giải phóng cái glycogen để biến trở lại thành glucose. Cơ thể chúng ta nó sẽ hoạt động một cách nhịp nhàng như vậy. Để làm gì? Để nó đưa đến cái dinh dưỡng đến những cái tế bào, để cho những tế bào, những cơ quan hoạt động một cách nhịp nhàng. Như vậy thì lý do gì chúng ta mắc bệnh tiểu đường? Ngày xưa đó, thì ông bà chúng ta ăn gạo lứt, ăn những loại ngũ cốc. Gạo thì xay sát dối, giã bằng tay. Nó còn một cái lượng chất xơ, chất cám. Ngày nay thì với cái sự phát triển của công nghiệp, thì chúng ta ăn gạo xay sát trắng, chỉ còn gần như cái lõi trắng ở trong. Và những cái loại thức ăn công nghiệp, bánh kẹo công nghiệp, thức uống công nghiệp, đường rất cao. Và đối với những cái hydrat carbon này nè, ngày nay chúng ta sử dụng nó là những cái hydrat carbon đơn chất. Khi vào máu, khi chúng ta ăn dư thừa, nó sẽ tăng cái lượng đường, nó tăng lên một cách đột ngột.
Và ngày nào nếu chúng ta cũng có một cái lượng dư thừa như vậy, tất nhiên là tụy nó cũng sẽ tiết ra cái insulin để nó biến cái đường dư đó nó dự trữ ở dưới dạng glycogen. Tuy nhiên nếu mà đến một cái mức nào đó, nếu mà đối với một cái lượng glyco mà nó tăng đột ngột như vậy, thì cái insulin của tuyến tụy nó không đáp ứng đủ. Nó sẽ có một cái nguồn glucose dư thừa ở trong máu. Khi đó cơ thể của chúng ta nó cũng sẽ giải quyết. Nó sẽ giải quyết bằng cách nó chuyển cái glucose dư đó ra cái dạng chất béo, và nó dự trữ ở các cơ quan tim, gan, thận, vân vân. Và nhất là ở mạch máu. Thì khi mà mạch máu nó dự trữ mạch máu nhiều, nó sẽ dẫn đến cái tình trạng xơ vữa, và lúc đó tim nó phải hoạt động co bóp nhiều hơn để nó đủ cái lượng máu mà. Và nó dẫn đến cái tình trạng bệnh tim mạch, cũng như nó ảnh hưởng đến huyết áp. Và sự việc nó không dừng ở đó, bởi vì cái nguồn thức ăn của mình, ngoài cái hydrat carbon, nó còn đạm, còn những cái chất khác. Và cái tuyến tụy như mình đã nói ngay từ đầu, nó sẽ tiết ra cái dịch tụy. Đó là cái chức năng ngoại tiết. Nó tiết ra dịch tụy để mà nó tiêu hóa cái thức ăn. Và đương khi mà nó bị suy yếu vì nó phải lo cái vấn đề chuyển hóa đường, thì bây giờ nó phải đảm nhận thêm cái chức năng tiêu hóa thức ăn, thì nó quá tải, nó càng suy yếu. Và đối với cái nguồn đạm chúng ta đưa vào cơ thể đó, nó là những cái đạm động vật. Thì như mình đã có nói đó, nó là cái đa số những cái đạm động vật nó là có tính axit, mà cơ thể chúng ta thì nó không thích hợp, nó chỉ có thể sử dụng 20% thôi. Do đó mà nó phải đào thải ra, nhất là khi chúng ta ăn dư, nó đào thải ra. Và khi đào thải như vậy, bởi vì cái đạm động vật nó có tính axit, thì nó phải cần một cái lượng khoáng để giúp. Nó phải tiêu tốn một cái năng lượng, một cái nguồn khoáng để đào thải cái đạm đó. Và khi mà nó sử dụng cái nguồn khoáng, chủ yếu là canxi, lượng canxi trong máu không đủ, thì nó phải lấy cái canxi trong xương, trong răng. Và thế là dẫn đến tình trạng loãng xương. Và khi mình nói điều này thì sẽ có nhiều người không đồng tình, bởi vì chúng ta vẫn, từ trước đến giờ chúng ta vẫn ăn thịt cá, uống sữa để chống loãng xương. Thành ra điều mình nói nó có vẻ mâu thuẫn, nhưng mình không tự nói ra điều đó. Mình không phải là một chuyên gia, mình chỉ đọc được những cái nghiên cứu của những nhà khoa học, và mình nói lên đây để mình giải trình cái lý do vì sao mà cơ thể chúng ta mắc những cái bệnh như vậy. Thì sau một thời gian mà chúng ta dùng những cái thức ăn, thức uống như vậy, thì tim, gan, thận nó đều bị suy yếu. Mỡ máu sẽ tăng, đường máu sẽ tăng, huyết áp cũng tăng. Và khi mà những cái cơ quan như tim, gan, thận nó đã bị suy yếu rồi, thì bây giờ cái lượng đường tăng như vậy buộc lòng nó thải qua đường tiểu, và chúng ta mắc bệnh tiểu đường. Thế thì khi mắc bệnh tiểu đường, khi bệnh thì phải uống thuốc. Tâm lý của chúng ta là như vậy. Và chúng ta sẽ tìm đến bác sĩ
Khi đó Tây y sẽ giải quyết như thế nào? Thứ nhất, chích insulin. Thứ hai, thuốc để chuyển hóa đường. Thứ ba, dùng đường hóa học. Còn gì nữa không? Bác sĩ vẫn thường khuyên là nên hạn chế cử và hạn chế tinh bột. Thì chúng ta sẽ xem xét về cái thứ nhất là cái chích cái insulin. Thì cái insulin đó, khi vào cơ thể nó sẽ chuyển hóa, nó sẽ gần như là giải quyết hết những cái glucose dư thừa. Insulin đó nó sẽ biến cái glucose đó thành glycogen. Đường sẽ giảm ngay. Đường sẽ giảm ngay tức thời. Và đó có phải là một tín hiệu đáng mừng không? Khi mà chích insulin vào cơ thể như vậy, cái tuyến tụy lúc đó nó không còn đảm nhận cái chức năng của nó nữa. Thì cái gì cũng vậy, không xài thì nó sẽ bị hư hao, nó sẽ bị suy thoái. Tuyến tụy sẽ ngày càng chai, nó sẽ bị chai đi, nó không còn thực hiện cái chức năng của nó nữa. Đồng thời, các bạn biết không, cơ thể mình nó vốn rất thông minh. Cái nguồn ngoại lai vào nó không dễ dàng chấp nhận. Cái lượng glycogen được giải phóng ra, được tạo ra, cơ thể nó, cái gan nó không chấp nhận. Thế là không có cái nguồn dự trữ glycogen ở gan. Cơ thể mình nó sẽ bị rối loạn hết những cái chức năng. Gan nó cũng không làm đúng cái chức năng, tụy nó cũng không còn làm đúng cái chức năng. Và cho đến một lúc thì do vì cái insulin nó giải quyết rốt ráo cái glucose mà, thành ra nó sẽ nhanh chóng làm cho cái glucose giảm. Và khi nó giảm vậy thì nó lại dẫn đến cái tình trạng là hạ đường huyết. Bởi vậy cho nên các bác sĩ vẫn thường khuyên những bệnh nhân tiểu đường phải chia nhỏ bữa ăn. Để làm gì? Để thường xuyên có đủ cái lượng dinh dưỡng, cái lượng đường cho cơ thể. Không để cái tình trạng cơ thể thiếu cái đường đột xuất như vậy. Thậm chí có nhiều bác sĩ có nhiều bệnh nhân tiểu đường còn phải thủ sẵn kẹo trong người. Và các bạn biết là nếu mà khi cái tuyến tụy nó còn hoạt động nhịp nhàng, nó còn khỏe đó, thì gần như là nó kiểm soát từng giây từng phút. Từng giây từng phút cái sự chuyển hóa đường, có nghĩa là khi đường dư, đường tăng, nó sẽ chuyển thành glycogen, nó sẽ kiểm soát. Và khi đường hạ, nó sẽ chuyển cái glycogen thành glucose. Nó làm rất nhịp nhàng. Nhưng khi chúng ta chích insulin vào, đối với một người bệnh tiểu đường, thì một ngày chúng ta chích 1 hay 2 liều. Đường nó sẽ giảm rất nhanh. Và nó cũng không còn đủ cái lượng đường cho cơ thể cũng rất nhanh. Mà khi nó hạ đường như vậy thì khổ là cái gan nó không còn dự trữ cái glycogen để nó có thể chuyển trở lại thành cái glucose. Bởi vì nó đã bị rối loạn hết rồi. Chức năng của các cơ quan nó không còn hoạt động như trước nữa. Và thế là đường huyết bị hạ đột ngột. Và đa số những người mắc bệnh tiểu đường, người ta chết không phải vì tăng tiểu đường,
mà vì hạ đường huyết. Không phải chết vì tăng đường mà vì hạ đường. Đó là cái nỗi đau lòng của người bệnh tiểu đường. Một cái nghịch lý. Và cái cuối cùng, cái hậu quả nó là gì nữa? Khi mà cơ thể nó không còn đủ cái lượng đường để cho các cơ quan nó hoạt động, nhất là não. Não là cơ quan đầu não. Nó không còn thì lấy cái gì để nó chi phối cho những cái cơ quan khác hoạt động một cách nhịp nhàng. Và não, trí nhớ nó sẽ giảm. Rồi mắt thì không có cái đường để nó hoạt động, nó cũng sẽ bị mờ, và thậm chí có những người bị mù luôn. Rồi tim, gan thì nó vốn có cái khả năng, mặc dầu là nhỏ thôi, nhưng nó có cái khả năng là có thể sản xuất ra cái glycogen. Tuy nhiên trong trường hợp này thì nó không còn cái glucose. Nó muốn hoạt động nó phải có cái glucose để nó hoạt động, nó cũng không còn. Thành ra cái khả năng đó nó cũng vô nghĩa. Rồi những cái thận, những cái tim, không có cơ quan nào còn cái glucose để hoạt động. Cơ thể gần như suy sụp. Và những cái cơ quan ngoại vi nè, máu nó không còn cái dinh dưỡng để dẫn đến nuôi những cái cơ quan ngoại vi, thì nó sẽ gây ra đau nhức, lở loét, thậm chí hoại chi, rồi đoạn chi. Đó là cái con đường của người bệnh tiểu đường. Cơ thể chúng ta suy sụp hoàn toàn một người bệnh tiểu đường. Như vậy thì cái đường hóa học để làm gì? Cái đường hóa học nó vốn không phải là glucose, trong khi chúng ta cần cái glucose để hoạt động. Cái đường hóa học nó chỉ là cái đường giả. Nó là cái đường để nhằm thỏa mãn cái vị giác của chúng ta, thỏa mãn cái cơn thèm ngọt của chúng ta thôi, chứ nó không phải là cái nhu cầu của cơ thể. Cơ thể chúng ta cần glucose. Thì đó là cái con đường dẫn đến một người bệnh tiểu đường. Phần thứ nhất mình đã trình bày với các bạn.